cái hộp nó khác rồi. Nó thơm mà vô tay. Chán rồi, chán rồi. Mình có thể cái nào quan trọng hay không là mình phải chán. Mình đang được em mình lên đó. Thứ hai thì khu nhà cổ là Super La Play. Là có một món về nhiều. Dần sẽ rất là bận. Các người ta người xài lắm. Rất là hấp xài luôn. Dặn một chút mình cắt cái hổ ra đây. Kéo thì cô nó cũng giỡn. Em giỡn. Người chơi cũng buồn, bây giờ sẽ hết rồi. Bây giờ mình đã có biết hết đâu. Em nghĩ gì mà để cho buồn. Không nghe không biết gì đâu. Quay được đó. Trời, nó nhỏ nha. Cả lương á là gì mình đưa em mình á, cái mình phải bắt cả lương cho ngủ. Trời ơi, lắc bên rồi. Bên nó báo lên nè. Vừa bị đứt một miếng. Mình xí đó. Cái mụn này. Em mà không ngủ rồi chết này. Trời. Người
em tập giận chút nhau gì giận. Video của mình đến đây kết thúc. Nếu các bạn thích video này hãy like, subscribe cái kênh của mình.